Một chiến dịch quân sự diễn ra trong đêm, tiếng nổ vang lên ở biên giới, và chỉ sau vài giờ, cả khu vực Đông Nam Á bắt đầu xôn xao. Nhưng điều khiến giới quan sát thật sự chú ý không phải là pháo kích, không phải là giao tranh, mà là mục tiêu bị đánh trúng, không phải căn cứ quân sự, không phải tuyến phòng thủ, mà là những khu phức hợp, casino và các địa điểm từng bị nghi ngờ là trung tâm lừa đảo xuyên quốc gia. Vì sao tiêm kích F-16 lại được điều động cho một cuộc xung đột biên giới tưởng như nhỏ lẻ? Vì sao các đòn tấn công lại tập trung vào những nơi liên quan đến dòng tiền ngầm? Và điều gì đang thực sự diễn ra phía sau bức màn xung đột lãnh thổ mà chúng ta vẫn thấy trên truyền thông? Câu chuyện này không chỉ là về Thái Lan hay Campuchia. Nó là dấu hiệu của một sự dịch chuyển quyền lực âm thầm, nơi các quốc gia bắt đầu không khoan nhượng với những vùng xám tồn tại suốt nhiều năm qua. Nếu bạn muốn hiểu điều gì đang thực sự diễn ra, ai là người được lợi và vì sao chiến dịch này có thể làm thay đổi trật tự an ninh khu vực, hãy ở lại đến cuối video. Và trước khi tiếp tục, hãy để lại bình luận góc nhìn của bạn bên dưới, nhấn like nếu bạn muốn thấy nhiều phân tích sâu hơn như thế này, và đăng ký kênh Sức Mạnh Thế Giới để không bỏ lỡ những diễn biến quan trọng tiếp theo. Bởi những gì đang diễn ra mới chỉ là phần mở đầu của một ván cờ lớn hơn rất nhiều. Để hiểu vì sao những tiếng nổ vừa qua ở biên giới Thái Lan, Campuchia lại khiến cả khu vực chú ý, cần đặt sự kiện này vào một bức tranh lớn hơn. Đây không phải là một vụ đụng độ ngẫu nhiên, càng không phải là một xung đột bột phát. Nó là kết quả của một quá trình tích tụ căng thẳng kéo dài nhiều năm, trong đó các yếu tố quân sự, kinh tế ngầm và an ninh khu vực đan xen chặt chẽ với nhau. Khu vực biên giới giữa Thái Lan và Campuchia từ lâu đã mang một đặc điểm rất đặc biệt. Đó không chỉ là đường ranh lãnh thổ, mà còn là nơi tồn tại song song hai thế giới. Một bên là các cơ chế quản lý nhà nước chính thức, bên kia là những vùng xám, nơi các hoạt động kinh tế ngầm phát triển mạnh nhờ vị trí địa lý nhạy cảm, kiểm soát lỏng lẻo và nhu cầu khổng lồ từ bên ngoài. Trong nhiều năm, các tổ hợp casino, khu giải trí và trung tâm dịch vụ ở khu vực này không chỉ phục vụ du lịch, chúng dần trở thành mắt xích trong một mạng lưới lớn hơn liên quan đến lừa đảo trực tuyến, rửa tiền và trung chuyển tài chính xuyên biên giới. Những hoạt động này mang lại nguồn lợi khổng lồ, nhưng đồng thời cũng tạo ra áp lực ngày càng lớn lên an ninh của các quốc gia xung quanh. Về phía Thái Lan, những năm gần đây cho thấy một sự thay đổi rõ rệt trong cách tiếp cận vấn đề an ninh. Từ chỗ chủ yếu phòng thủ và kiểm soát biên giới ở mức tối thiểu, Bangkok bắt đầu siết chặt hơn với các hoạt động phi pháp có yếu tố xuyên quốc gia, không chỉ vì an ninh nội địa mà còn vì áp lực từ cộng đồng quốc tế trong cuộc chiến chống lừa đảo, buôn người và rửa tiền. Trong khi đó, Campuchia lại rơi vào thế khó. Một mặt, nền kinh tế của họ phụ thuộc không nhỏ vào các khu phức hợp giải trí và dòng vốn từ bên ngoài. Mặt khác, chính những khu vực này lại trở thành tâm điểm chỉ trích, bị xem là nơi dung dưỡng cho các hoạt động bất hợp pháp. Khi căng thẳng khu vực gia tăng, các điểm nóng này lập tức biến thành mục tiêu nhạy cảm. Chính trong bối cảnh ấy, các vụ pháo kích và giao tranh bắt đầu nổ ra. Ban đầu, mọi thứ được nhìn nhận như một tranh chấp quân sự thông thường, nhưng càng về sau, người ta càng nhận ra một điểm bất thường. Các đợt tấn công không chỉ nhắm vào vị trí quân sự, mà còn tập trung vào những khu vực có giá trị kinh tế đặc biệt, nơi tồn tại các cơ sở bị nghi ngờ là trung tâm điều phối của mạng lưới ngầm. Điều này cho thấy xung đột không đơn thuần là vấn đề lãnh thổ, nó phản ánh một cuộc va chạm sâu hơn giữa một bên muốn duy trì vùng đệm mờ để bảo toàn lợi ích kinh tế, và một bên đang tìm cách phá vỡ cấu trúc đó bằng biện pháp cứng rắn hơn. Sự xuất hiện của các loại vũ khí tầm xa và không quân càng làm rõ tính chất của ván cờ này. Trong chiến tranh hiện đại, việc sử dụng không lực không chỉ nhằm tiêu diệt mục tiêu mà còn mang tính răn đe chiến lược. Nó gửi đi thông điệp rằng cuộc chơi đã bước sang một cấp độ khác, nơi mọi hành động đều có tính toán và hệ quả kéo dài. Ở góc độ rộng hơn, đây cũng là dấu hiệu cho thấy Đông Nam Á đang bước vào giai đoạn tái cấu trúc an ninh. Những không gian từng bị bỏ ngỏ, từng được xem là vùng đệm linh hoạt, giờ đây trở thành điểm nóng cần kiểm soát chặt chẽ hơn. Các quốc gia không còn chấp nhận việc những mạng lưới phi chính thức tồn tại song song với chủ quyền quốc gia. Và chính trong bối cảnh đó, những gì đang diễn ra tại biên giới Thái Lan, Campuchia không còn là câu chuyện riêng của hai nước. Nó phản ánh một xu hướng lớn hơn, nơi an ninh, kinh tế và quyền lực đang được tái định hình lại theo những quy tắc mới. Nhưng bức tranh này vẫn chưa đầy đủ. Bởi điều quan trọng nhất chưa nằm ở những gì đã xảy ra, mà ở cách các bên lựa chọn hành động tiếp theo. Và để hiểu rõ điều đó, chúng ta cần đi sâu vào nước đi chiến lược vừa được tung ra, cùng những lợi ích thực sự ẩn phía sau nó. Khi những chiếc F-16 xuất hiện trên bầu trời, cục diện đã thay đổi hoàn toàn. Đây không còn là một cuộc đấu pháo mang tính phòng thủ hay phản công thông thường. Việc sử dụng không quân cho thấy một quyết định đã được tính toán kỹ lưỡng ở cấp độ chiến lược, chứ không phải phản ứng bột phát trước tình hình chiến trường. Điều đáng chú ý nhất không nằm ở việc Thái Lan có dùng F-16 hay không, mà là họ dùng nó để đánh vào đâu. Các đòn không kích không tập trung vào tuyến phòng thủ tiền tiêu, không nhằm giành thêm lãnh thổ, cũng không tìm cách tiêu diệt lực lượng chủ lực của đối phương. Thay vào đó, mục tiêu lại là những khu vực mang tính hậu cần ngầm, nơi tồn tại các cơ sở bị nghi là trung tâm tài chính, kho vận và điều phối của những mạng lưới hoạt động ngoài vòng kiểm soát chính thức. Đây là điểm khiến giới quan sát đặc biệt chú ý, bởi trong chiến tranh hiện đại, khi một bên lựa chọn đánh vào hạ tầng kinh tế ngầm thay vì quân sự thuần túy,
Điều đó cho thấy mục tiêu không phải là chiến thắng ngắn hạn, mà là làm tê liệt khả năng duy trì xung đột của đối phương trong dài hạn. Những khu phức hợp casino, trung tâm giải trí hay các tổ hợp được đầu tư bởi dòng vốn ngoại, đặc biệt là vốn Trung Quốc, từ lâu đã không chỉ đơn thuần là nơi kinh doanh. Chúng được xem là mắt xích trong một hệ sinh thái rộng lớn hơn, nơi tiền được luân chuyển, con người bị kiểm soát, và hoạt động phi pháp được che chắn dưới vỏ bọc hợp pháp. Khi các mục tiêu này bị đánh trúng, tác động không chỉ nằm ở thiệt hại vật chất, điều bị ảnh hưởng nghiêm trọng hơn là dòng tiền, lòng tin và khả năng vận hành của toàn bộ mạng lưới phía sau. Đó là lý do vì sao sau các đợt không kích, thông tin về tình trạng tê liệt tài chính, dòng người tháo chạy và sự hỗn loạn trong các khu vực biên giới bắt đầu xuất hiện dày đặc. Từ góc nhìn chiến lược, đây là một nước đi rất khác. Thay vì kéo dài giao tranh và chấp nhận tổn thất nhân mạng lớn, Thái Lan chọn cách đánh vào thứ nuôi sống cuộc xung đột. Khi nguồn tiền bị cắt, hậu cần bị gián đoạn, tinh thần chiến đấu suy giảm, thì dù còn vũ khí, đối phương cũng khó duy trì thế chủ động. Điểm đặc biệt nữa là cách Thái Lan triển khai chiến dịch một cách có giới hạn, không đánh ồ ạt, không mở rộng mặt trận, không tuyên bố rầm rộ. Mọi thứ diễn ra trong khuôn khổ có kiểm soát, đủ mạnh để tạo áp lực, nhưng chưa vượt qua ngưỡng khiến xung đột bùng phát thành chiến tranh toàn diện. Điều này cho thấy một tính toán rất rõ ràng, gây sức ép tối đa nhưng vẫn giữ cửa đối thoại. Ở chiều ngược lại, Campuchia rơi vào thế khó. Nếu phản ứng mạnh, họ có nguy cơ bị cuốn sâu hơn vào vòng xoáy xung đột, trong khi nền kinh tế phụ thuộc lớn vào chính những khu vực đang bị nhắm tới. Nếu không phản ứng, uy tín và khả năng kiểm soát nội bộ lại bị đặt dấu hỏi. Chính sự giằng co này khiến tình hình trở nên đặc biệt nguy hiểm, bởi trong những giai đoạn như vậy, chỉ một quyết định sai lầm cũng có thể khiến cục diện vượt khỏi tầm kiểm soát. Ở một tầng sâu hơn, chiến dịch này còn mang thông điệp gửi tới các lực lượng đứng sau hậu trường. Nó cho thấy rằng các mô hình kinh tế dựa trên vùng xám, dù tồn tại lâu đến đâu, cũng không còn an toàn như trước. Khi lợi ích an ninh quốc gia bị đe dọa, những vùng bất khả xâm phạm hoàn toàn có thể trở thành mục tiêu. Và đó chính là điểm khiến sự việc vượt ra khỏi khuôn khổ một cuộc xung đột song phương. Bởi nếu tiền lệ này được thiết lập, nó sẽ tác động tới toàn bộ cách các quốc gia trong khu vực nhìn nhận vấn đề an ninh phi truyền thống. Những gì từng được bỏ qua vì lợi ích kinh tế, giờ đây có thể trở thành lý do chính để hành động. Tuy nhiên, mọi nước đi đều có hệ quả. Câu hỏi lớn đặt ra lúc này không phải là ai thắng trong một trận đánh, mà là sau bước đi này, cán cân quyền lực khu vực sẽ dịch chuyển theo hướng nào? Và liệu những gì đang diễn ra có mở ra một trật tự mới, nơi luật chơi không còn như trước? Để trả lời câu hỏi đó, chúng ta cần nhìn xa hơn chiến trường hiện tại, hướng tới những hệ quả dài hạn đang dần hình thành phía sau hậu tuyến. Khi những tiếng nổ dần lắng xuống, điều còn lại không chỉ là đổ nát hay con số thương vong. Thứ thực sự đáng chú ý nằm ở những chuyển động âm thầm phía sau chiến trường, nơi trật tự quyền lực đang được điều chỉnh lại từng bước. Nếu nhìn bề mặt, đây có vẻ chỉ là một đợt leo thang quân sự ngắn hạn, nhưng nếu nhìn sâu hơn, có thể thấy rõ đây là dấu hiệu của một giai đoạn chuyển đổi lớn hơn trong cách các quốc gia Đông Nam Á tiếp cận vấn đề an ninh. Trước đây, những khu vực biên giới phức tạp thường được xem như vùng đệm. Ở đó, các hoạt động nửa hợp pháp, nửa phi pháp tồn tại song song với hệ thống quản lý chính thức, miễn là không gây xung đột lớn. Chúng thường được bỏ qua vì lợi ích kinh tế hoặc cân bằng chính trị. Nhưng những gì đang diễn ra cho thấy cách tiếp cận đó đang dần kết thúc. Việc Thái Lan chấp nhận sử dụng không quân, đánh vào các điểm được cho là trung tâm điều phối ngầm, phản ánh một tư duy mới. An ninh quốc gia không còn chỉ là bảo vệ biên giới, mà là kiểm soát toàn bộ hệ sinh thái, tạo ra rủi ro. Điều này tạo ra một tiền lệ rất quan trọng. Bởi khi một quốc gia sẵn sàng đánh vào nguồn tài chính, hậu cần và mạng lưới vận hành phía sau các hoạt động phi chính thức, thì cuộc chơi không còn nằm ở cấp độ quân sự thuần túy nữa. Nó chuyển sang cấp độ chiến lược dài hạn, nơi sức mạnh được đo bằng khả năng kiểm soát không gian kinh tế và thông tin. Ở góc nhìn đó, Thái Lan đang phát đi một thông điệp rất rõ ràng. Mọi cấu trúc tồn tại nhờ vùng xám đều có thể trở thành mục tiêu nếu chúng ảnh hưởng tới an ninh quốc gia. Với Campuchia, tình thế trở nên phức tạp hơn nhiều. Một mặt, họ phải đối mặt với áp lực quân sự và truyền thông. Mặt khác, họ đứng trước bài toán khó về kinh tế và ổn định xã hội. Những khu vực từng mang lại nguồn thu lớn, giờ đây lại trở thành gánh nặng chính trị, thậm chí là rủi ro chiến lược. Quan trọng hơn, niềm tin nội bộ bắt đầu bị thử thách khi thông tin về thương vong, về điều kiện chiến đấu và về sự chênh lệch lực lượng lan rộng. Tinh thần của lực lượng tham chiến không còn được đảm bảo như trước. Đây là yếu tố mà bất kỳ quân đội nào cũng đặc biệt lo ngại, bởi một khi tinh thần suy giảm, mọi ưu thế vật chất đều trở nên mong manh. Ở cấp độ khu vực, những diễn biến này gửi đi một tín hiệu mạnh mẽ. Đông Nam Á đang bước vào giai đoạn mà các vấn đề an ninh phi truyền thống, từ lừa đảo xuyên biên giới, rửa tiền, buôn người cho tới tội phạm công nghệ, không còn được xử lý bằng biện pháp hành chính hay ngoại giao mềm mỏng. Chúng đang được nhìn nhận như một phần của an ninh quốc gia và có thể bị xử lý bằng công cụ cứng nếu vượt quá giới hạn chịu đựng. Điều này sẽ buộc các quốc gia trong khu vực phải điều chỉnh lại cách quản lý biên giới, dòng vốn và cả các mối quan hệ kinh tế nhạy cảm. Những mô hình phát triển dựa trên vùng xám sẽ ngày càng khó tồn tại bởi rủi ro an ninh giờ đây đã vượt qua lợi ích kinh tế ngắn hạn. Và chính trong bối cảnh đó, vai trò của các quốc gia có năng lực kiểm soát và điều phối tốt sẽ ngày càng rõ nét, không phải bằng tuyên bố cứng rắn,
mà bằng khả năng hành động có tính toán, đúng thời điểm, đúng mục tiêu. Nếu nhìn rộng ra, những gì đang diễn ra ở biên giới Thái, Cam không phải là ngoại lệ, mà là dấu hiệu báo trước cho một giai đoạn tái cấu trúc an ninh sâu rộng hơn trong khu vực. Một giai đoạn mà luật chơi đang thay đổi. Một giai đoạn mà sức mạnh không còn nằm ở số lượng vũ khí, mà ở khả năng kiểm soát những gì nằm sau hậu trường. Và một giai đoạn mà những quốc gia hiểu rõ, điều đó sẽ là những bên giữ thế chủ động. Nhưng câu chuyện vẫn chưa dừng lại ở đây, bởi điều quan trọng nhất vẫn còn ở phía trước. Liệu những thay đổi này sẽ dẫn tới ổn định, hay chỉ là bước mở đầu cho một chuỗi đối đầu mới, phức tạp và khó lường hơn? Đó sẽ là câu hỏi cần được trả lời trong phần cuối cùng. Nhìn lại toàn bộ những gì đã diễn ra, có thể thấy rõ một điều. Cuộc xung đột ở biên giới Thái Lan, Campuchia không đơn thuần là chuyện súng đạn, càng không phải là một vụ va chạm mang tính cục bộ. Nó là biểu hiện của một giai đoạn chuyển mình sâu sắc hơn trong cách các quốc gia nhìn nhận về an ninh, chủ quyền và quyền lực. Trong quá khứ, sức mạnh thường được đo bằng số lượng binh sĩ, xe tăng hay hỏa lực. Nhưng ngày nay, điều đó đã thay đổi. Sức mạnh thực sự nằm ở khả năng kiểm soát dòng tiền, kiểm soát không gian kinh tế, và đặc biệt là kiểm soát những khu vực từng tồn tại trong vùng xám của luật pháp. Những gì diễn ra cho thấy một thông điệp rất rõ ràng. Không còn vùng an toàn cho những cấu trúc sống dựa vào sự mập mờ. Không còn chỗ đứng cho các mạng lưới tồn tại nhờ kẽ hở giữa chính trị, kinh tế và an ninh. Việc Thái Lan lựa chọn cách tiếp cận cứng rắn nhưng có kiểm soát, đánh vào điểm yếu chiến lược thay vì sa vào cuộc chiến tiêu hao, cho thấy một sự thay đổi tư duy đáng chú ý. Đây không phải là hành động bộc phát, mà là kết quả của một quá trình tính toán dài hơi, trong đó mục tiêu không phải là thắng một trận đánh, mà là định hình lại trật tự. Với Campuchia, câu chuyện trở nên phức tạp hơn. Khi các lợi ích kinh tế gắn chặt với những cấu trúc dễ tổn thương, bất kỳ biến động nào cũng có thể kéo theo hệ quả lớn về chính trị, xã hội và lòng tin. Và khi lòng tin bị lung lay, mọi nỗ lực kiểm soát bằng vũ lực đều trở nên mong manh. Ở tầm khu vực, đây là lời cảnh báo rõ ràng rằng Đông Nam Á đang bước vào một giai đoạn mới. Một giai đoạn mà các vấn đề an ninh phi truyền thống, từ lừa đảo công nghệ, tội phạm xuyên biên giới cho đến dòng tiền ngầm, sẽ được đặt ngang hàng với các mối đe dọa quân sự truyền thống. Và trong bối cảnh đó, quốc gia nào hiểu rõ luật chơi mới, hành động tỉnh táo, có chiến lược dài hạn, quốc gia đó sẽ giữ được thế chủ động. Câu chuyện hôm nay không chỉ là về một cuộc không kích, nó là về cách quyền lực đang được tái phân bổ. Là lời nhắc rằng, trong thế giới hiện đại, ai kiểm soát được hậu trường, người đó mới thật sự nắm quyền. Nếu bạn thấy những phân tích này giúp bạn nhìn rõ hơn bức tranh phía sau các sự kiện thời sự, hãy để lại bình luận chia sẻ góc nhìn của mình. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh Sức Mạnh Thế Giới để tiếp tục theo dõi những phân tích sâu, khách quan và nhiều chiều về các chuyển động quyền lực đang định hình thế giới hôm nay. Bởi phía sau mỗi bản tin ngắn ngủi luôn là một ván cờ lớn hơn đang âm thầm vận hành.